Có những người sống cả đời, nhưng không biết mình sống để làm gì. Còn tôi, có những lúc trong đời, tôi đứng rất gần ranh giới, không phải giữa thành công và thất bại, mà là giữa ở lại, hay biến mất khỏi thế gian này. Và chính những lần đó đã âm thầm dẫn tôi đến một con đường mà khi bước vào tôi mới hiểu. Điều kỳ lạ là, mỗi lần có những khoảng sai trong cuộc sống, thì luôn có một lực vô hình kéo tôi trở lại. Đến rất nhiều năm sau, tôi mới hiểu, đó không phải là may mắn của mình. Tôi từng nghĩ, mình chỉ là một người bình thường, một đứa trẻ nhút nhát, dễ tổn thương, hay suy nghĩ. Nhưng càng sống, càng trải qua, tôi càng nhận ra, có một bàn tay nào đó vẫn luôn âm thầm sắp đặt và bảo hộ cho mình. Và phải mất rất nhiều năm, tôi mới hiểu được điều đó. Và khi nhìn lại toàn bộ hành trình cuộc đời mình, tôi nhận ra một điều, mọi thứ tôi đã trải qua không phải ngẫu nhiên, mà là để tôi buông bỏ và học cách quay về với chính ngôi nhà của mình, để tôi hoàn thiện mình và về với ngôi nhà trên thiên thượng. Chính Pháp đang đi đến hồi kết. Điều này càng thôi thúc tôi tinh tấn hơn trong hành trình của mình. Nhìn lại mình từ xưa, tôi từng là một người rất nhạy cảm. Lúc nhỏ, tôi không thích tranh giành, cũng không giỏi thể hiện bản thân. Tôi sống nhiều trong thế giới nội tâm hơn là thế giới bên ngoài. Nhưng cũng chính vì vậy, tôi dễ tổn thương và thường cảm thấy mình không thuộc về nơi này, không thuộc về thế giới hiện tại mình đang sống. Có những biến cố trong tuổi thơ mà đến bây giờ nghĩ lại, tôi vẫn thấy rùng mình. Những tai nạn tưởng chừng như không thể tránh khỏi, nhưng cuối cùng tôi vẫn còn ở đây. Ngày đó tôi không hiểu, chỉ nghĩ đơn giản là mình thoát nạn. Tôi hay suy nghĩ, hay tưởng tượng, và đặc biệt, tôi luôn có một cảm giác rất lạ, rằng mình không hề đơn độc những lúc đó. Có những lúc nguy hiểm xảy ra, những tình huống mà đáng lẽ tôi không thể vượt qua. Nhưng rồi, tôi vượt qua một cách kỳ lạ. Trước khi bước vào tu luyện Đại Pháp, tôi thường đặt cho mình câu hỏi, nếu chỉ là may mắn, thì tại sao ta lại gặp quá nhiều lần như vậy? Sau này tu luyện, tôi mới hiểu rằng đó là do Sư Phụ và Đại Pháp đã bảo hộ cho tôi, để tôi ở nơi trần gian này mà tu luyện. Tu luyện là con đường duy nhất để trở về thiên thượng. Có phải vậy không? Bước ngoặt lớn nhất của tôi không phải là khi tôi thành công, mà là khi tôi rơi xuống trạng thái tệ nhất của chính mình. Có một giai đoạn, tôi gần như kiệt quệ cả về thể chất lẫn tinh thần. Mất ngủ kéo dài. Đầu óc lúc nào cũng căng như dây đàn. Cảm xúc thì thất thường, dễ nóng giận và cũng dễ tuyệt vọng. Tôi bắt đầu không còn nhận ra chính mình nữa. Từ một người hiền hòa, tôi trở nên cáu kỉnh. Từ một người biết nhẫn của người thường, tôi bắt đầu phản ứng với mọi thứ. Điều đáng sợ nhất không phải là bệnh trên thân thể, mà là tâm bắt đầu lệch đi. Suy nghĩ của tôi đã đi quá xa, và lý tưởng về một niềm tin thì nay trôi bờ bên này, ngày mai lại bị dạt qua bờ bên kia. Tâm lệch lạch như chiếc thuyền không mái chèo, và trôi mãi trên dòng nước xiết trong xã hội ngày nay. Và rồi, trong một cơ duyên tưởng như rất bình thường, tôi bước vào tu luyện. Ban đầu, tôi không tin hoàn toàn. Chỉ là thử vì không còn cách nào khác, và không nhìn thấy bến bờ nào rõ hơn. Và điều xảy ra sau đó đã thay đổi toàn bộ nhận thức của tôi. Không phải là một phép màu bùng nổ, mà là sự thay đổi âm thầm, nhưng cực kỳ rõ ràng. Tôi bắt đầu ngủ được.
cơ thể nhẹ hơn, đầu óc bớt căng thẳng. Nhưng quan trọng hơn cả là tâm tôi bắt đầu tỉnh lại. Tức là tôi đã thấy bờ bên kia để tôi chèo thuyền qua. Và tôi đang có mái chèo và con thuyền rất tốt. Con thuyền tôi ngồi trên đó là thuyền Đại Pháp. Mái chèo tôi nắm. Đó chính là pháp lý và kinh văn tôi nghe và đọc mỗi ngày. Chúng ta được dạy trong các lớp học rằng có quy luật ngẫu nhiên, có bài toán ngẫu nhiên trong trường học. Nhưng tôi cho rằng không có may mắn nào là ngẫu nhiên. Có những lần tôi rơi vào tình huống cực kỳ nguy hiểm. Nhưng luôn có một yếu tố bên ngoài can thiệp đúng lúc. Không sớm hơn, không muộn hơn. Chính xác đến mức không thể giải thích bằng logic thông thường. Ban đầu tôi gọi đó là may mắn. Nhưng sau này khi bắt đầu tu luyện, tôi hiểu rằng đó là sự bảo hộ. Bảo hộ khác với may mắn. Có đúng vậy không? Điều thứ hai tôi thấy là khi con người rơi xuống mức thấp nhất, cũng là lúc bắt đầu họ có chuyển biến. Có một giai đoạn trong đời, tôi rơi vào trạng thái mà có lẽ nhiều người từng trải qua. Đó là áp lực, mệt mỏi, tâm trạng bất ổn và cảm giác không muốn tiếp tục. Tôi thay đổi tính cách. Tôi bắt đầu đánh mất chính mình mà không hề nhận ra. Cho đến khi tôi bước vào tu luyện. Điều thứ ba tôi cho rằng tu luyện không phải là thoát khỏi vấn đề, mà là hiểu được bản chất vấn đề. Khi bước vào con đường tu luyện, những khó khăn tôi không còn coi là bất hạnh, mà nó trở thành cơ hội để tôi nhìn lại bản thân. Những mâu thuẫn tôi không còn né tránh, mà nó là cơ hội để tôi đề cao tâm tính. Tôi bắt đầu hiểu. Cuộc đời này, tôi đang ở đây không phải để hưởng thụ, mà là để tu sửa chính mình. Mục đích của chúng ta ở thế gian này là tu luyện. Còn cũng có người muốn làm người thường. Nhưng người tu luyện thì phải coi mục đích ở thế gian này là tu luyện. Có phải vậy không? Tôi cho rằng con người khổ không phải chỉ vì hoàn cảnh, mà vì tâm không đúng. Nếu nhìn lại, tôi thấy mình đã từng đi qua hai con đường. Một là tôi sống như người bình thường, tức là luôn chạy theo cảm xúc, luôn bị hoàn cảnh dẫn dắt và không biết vì sao mình khổ. Cũng như con thuyền mà tôi đã nói, ngồi trên chiếc thuyền không có mái chèo. Thứ hai là bước vào tu luyện. Tôi thường hướng nội, tức là nhìn vào trong chính hành động và ý nghĩ của mình mà suy xét, nghiêm túc với mình để kiểm điểm lại các hành động và ý nghĩ đó có đúng với pháp lý không. Mỗi điều tôi làm đều phải chịu theo chân thiện nhẫn mà làm. Khi bước vào tu luyện, tôi cũng tự học cách buông bỏ các chấp trước và dần hiểu ý nghĩa của đời người. Tôi không nói mình đã làm tốt. Thực ra, tôi vẫn còn rất nhiều thiếu sót. Tôi vẫn là người đang tu luyện. Nhưng có một điều thay đổi rất rõ trong tôi. Đó là tôi không còn hoang mang về cuộc đời mình nữa. Tôi học cách kiểm soát tâm của mình. Khi tâm động, tôi sẽ tự hỏi mình rằng, trong chuyện này, tâm mình đang ở đâu? Chỉ một câu hỏi đó thôi, nó đã thay đổi toàn bộ hướng đi của cuộc đời tôi. Xã hội này rất nhiều người đều bận kiếm tiền, bận xây dựng hình ảnh, bận chứng minh bản thân. Nhưng có lẽ ít ai dừng lại để hỏi, mình đang đi về đâu? Trước đây, tôi từng giống như vậy. Tôi từng nghĩ chỉ cần cố gắng hơn là sẽ ổn. Nhưng càng cố lại càng mệt. Càng đạt được lại càng trống rỗng. Cho đến khi tôi nhận ra một điều rất quan trọng là
Nếu nội tâm không thấy ổn thì hoàn cảnh bên ngoài có thay đổi thế nào đi nữa cũng vô nghĩa. Người tu luyện thì lại đi ngược hoàn toàn. Người tu luyện chúng ta phải luôn bình tĩnh, học và thực hành việc buông bỏ và hướng nội mỗi ngày. Bạn có nghĩ vậy không? Tu luyện chưa bao giờ là con đường dễ. Khi bước ra ngoài xã hội, tôi mới thật sự hiểu thế nào là khảo nghiệm, nào là gia đình có mâu thuẫn. Các mối quan hệ xã hội thì xảy ra va chạm, tranh giành và lợi ích, không gì là không có. Có những lúc trước đây, mọi thứ dồn đến cùng một lúc. Nếu là trước đây, tôi chắc chắn sẽ phản ứng rất mạnh. Bây giờ thì tôi đã khác. Tôi hướng nội để giải quyết các vấn đề. Có một lần, liên quan đến lợi ích rất lớn bên ngoài. Nếu là người thường, có lẽ tôi sẽ tranh cãi đến cùng. Vì xét theo lý, tôi không sai. Nhưng khi bình tĩnh lại, tôi tự hỏi, mình đang bảo vệ điều gì đây? Đó là công bằng không? Hay là tâm ta không muốn mất điều đó? Câu trả lời khiến tôi im lặng. Cuối cùng, tôi buông. Vì tôi hiểu được rằng có những thứ giữ lại thì mất. Khi buông xuống lại được. Cái được ở đây không phải là được về chiếm hữu, mà là được thuận hòa. Được là do chịu theo chân thiện nhẫn mà có. Tôi dần hiểu ra một bức tranh lớn hơn. Đó là con người sống trong xã hội, nhưng lại bị xã hội định nghĩa giá trị của mình. Trong khi giá trị thật sự của một con người không nằm ở tiền bạc, không nằm ở địa vị hay sự công nhận, mà nằm ở tâm tính của người đó. Người tu luyện thì đề cao tâm tính mỗi ngày, không đề cao tiền bạc và địa vị mỗi ngày. Có phải vậy không? Trong hành trình tu luyện của mình, nó giúp tôi hiểu vì sao có khổ, vì sao có mâu thuẫn, và vì sao con người lại lạc hướng trên bước đường của mình. Khi tôi chấp vào điều gì thì tôi khổ vì điều đó. Nếu người thường thì tôi nghĩ thiệt hơn. Nhưng chỉ người trong cuộc mới hiểu. Đó chính là thứ tôi buông đi thì đó là các lợi nhỏ nơi người thường. Thứ tôi giữ lại, đó chính là tâm thanh tịnh của người tu luyện. Nhìn lại toàn bộ hành trình, tôi không còn thấy những biến cố là bất hạnh nữa, mà đó là những điểm vàng đánh thức ta thực hành tâm của mình. Nếu không có những lần suýt mất đi, có lẽ tôi sẽ không bao giờ tự hỏi, mình sống để làm gì? Nếu không có những giai đoạn khổ đau, có lẽ tôi sẽ không bao giờ bước vào tu luyện. Và nếu không tu luyện, có lẽ tôi sẽ sống cả đời mà không hiểu ý nghĩa của chính cuộc đời mình là gì. Tôi vẫn còn rất nhiều chấp trước về tâm hiển thị, tâm tự cho mình là đúng, và nhiều chủng tâm khác. Nhưng ít nhất, tôi đã biết mình đang đi đâu, và điều đó quan trọng hơn tất cả. Từ trải nghiệm của bản thân, tôi rút ra 3 điều. Thứ nhất là tin rằng sinh mệnh không phải ngẫu nhiên. Thứ hai là mọi vấn đề xảy ra với mình đều có phần trách nhiệm của mình trong đó. Và điều thứ ba là không buông bỏ thì chắc chắn không thể bước tiếp trên hành trình của mình. Bạn có nghĩ vậy không? Trên hành trình tu luyện của mình, nếu bạn đang ở một giai đoạn khó khăn, tôi nghĩ đó là một khảo nghiệm nhỏ trên hành trình của bạn. Hoặc nếu bạn đang cảm thấy mất phương hướng, có thể đây không phải là điều tồi tệ, mà là một cơ hội để bạn nhìn lại chính mình. Tôi chia sẻ câu chuyện của tôi, cũng là tự nhìn lại chính mình. Nếu bạn thấy đồng cảm, bạn vui lòng để lại một bình luận và hãy đăng ký kênh. Chúng ta sẽ cùng nhau đi tiếp trên hành trình tu luyện của chính mình. Trân trọng cảm ơn.